Xin chào tất cả các bạn. Trên tay tôi là rất nhiều cái bóng đèn nó bị hư. Mà đèn này nó nhiều lắm. Nó hư nhiều lắm mà người ta bỏ. Nhưng mà cái bóng này các bạn biết bao nhiêu tiền không? 40-50 ngàn một cái. Bỏ uổng lắm. Nếu chúng ta biết sử dụng, tất cả những thứ này đều sửa được hết. Và tôi có một cái bí quyết tuyệt chiêu luôn. Nói chung tuyệt chiêu, tất cả các loại đèn đều sửa được hết. Thậm chí không tốn tiền. Và tốn tiền rất ít, chỉ có vài ngàn đồng thôi. Vài ngàn đồng thôi nha các bạn. Chỉ có 4-5 ngàn đồng thôi là có thể sửa được cái đèn. Và tất cả các loại đèn LED luôn. Các bạn tin không? Nếu không tin, hãy xem tôi. Nào, đi vô sửa. Rồi chúng ta tiến hành sửa nha. Nếu mà các bạn chữa nhiều đèn thì các bạn chế cái này cũng được. Cái này là cái dụng cụ để mà chúng ta làm việc cho nó nhanh. Đây là mập, ốm. Nếu các bạn có hai cái bằng nhau thì cũng được. Lấy băng keo băng lại để cho nó đừng có chạm chập đó. Những mối tiếp xúc cho nó đừng có lộ ra nhiều. Đơn giản vậy thôi. Các bạn kẹp vào. Đó, cái bóng đèn này sáng lên cái mà nó mờ mờ à. Rồi còn bóng này thì nó sáng luôn. Để qua một bên. Tiếp tục mình thử tiếp. Nó sáng mờ mờ à. Các bạn nhìn thấy nó đánh lửa nè. Đánh lửa một cái tạch. Đó. Như thế là cục nguồn không hư nha các bạn. 98% cục nguồn không hư. Mình đã có cái video trước đây là hồi trưa này nè, là đã nói cái bí quyết này rồi. Tất cả cục nguồn mà switching á, cục nguồn điện tử á, mình cắm vô mà nó nẹt lửa cái là cục nguồn không hư. Còn cái bóng đèn mà tôi mới vừa thử đó, thử lên cái nó sáng mờ thôi, thì cái cách sửa nó đơn giản dữ lắm. Trong khi cái đèn nó 40-50 ngàn mà các bạn bỏ nó rất là uổng. Cái video này các bạn sửa nó đơn giản lắm. Tháo ra rồi và nghiên cứu. Các bạn nhìn xung quanh cái bóng đèn coi có cái bóng nào nó màu đen hay không. Nếu mà có màu đen á thì xử lý càng nhanh. Là mình tháo ra cho các bạn xem luôn. Ở dưới đây là cái cục nguồn. Cục nguồn này nãy mình thử nó kêu cái tách là nó không hư nha các bạn. Mình nhắc tới nhắc lui hoài à. Video trước mình đã cho các bạn xem rất là nhiều tuyệt chiêu về sửa cái đèn này rồi. Và mình cam đoan với các bạn luôn, không có đèn nào mà mình sửa không được hết. Không có đèn nào mà tôi sửa không được hết. Và sửa rất là rẻ tiền. Nếu mà chúng ta bỏ đi thì rất là uổng. Đây nè, các bạn nhìn thấy cục nguồn đã còn sống. Mà tháo cái này nó hơi cực thôi. Bây giờ mình tháo ra, cố gắng mình tháo. Rồi cũng được rồi. Thì mình nhìn, các bạn nhìn xung quanh nha. Các bạn nhìn xung quanh, có con led nào mà nó màu đen, mà đen ở bên trong đó, trong tim, trong ruột đó, là con led đó có khả năng nó bị hư. Trong quá trình mình xài nó nóng đó, cái con led nó cũng giống như là cái con tăng si to vậy các bạn. Nó cũng giống như con diode gì đó. Nó cũng có cái tim. Rồi nó là thuộc bán dẫn mà. Thì lâu ngày cái chìa khóa của nó đó, cái đóng ngắt của nó bị sự cố đó. Các bạn nhìn thấy nè. Zoom lại gần cho các bạn thấy nè. Trong con led, tất cả con led đều nhau hết. Chỉ có con led đó chấm màu đen đó đó. Các bạn để ý nha. Bây giờ mình sẽ làm một cái biện pháp này nè. Là các bạn sẽ hiểu được cái vấn đề là tại sao cái bóng đèn này sửa rất là nhanh. Mà cái video này quay cho các bạn xem là nó lâu vậy đó. Chứ thật ra cái bóng đèn này mình sửa trong vòng 30 giây là xong. Rồi thử lại cho các bạn xem. Đó, cắm điện lên là nó sáng mờ. Rồi mình trực tiếp sửa điện 220 luôn. Che lại cho các bạn thấy nè. Mình sẽ lấy cái nhíp, mình kẹp nó lại liền. Các bạn này nhìn thấy nè. Đó, buông ra. Rồi, sáng lên. Làm lại lần nữa cho các bạn xem này nha. Kẹp vô, buông ra. Sáng rồi. Thấy đơn giản cho các bạn. Rất là đơn giản. Mình có thể xài được luôn.
mình có thể xài được luôn, nhưng một thời gian sau nó cũng sẽ bị lại, thì các bạn thay nó luôn, thay luôn nha. Nếu các bạn mà muốn thay cái con led ở trên bóng đèn này để cho xài tốt hơn và bền hơn, thì các bạn hãy xem video cách đây 2 tuần tôi đã đăng. Đó là thay bóng đèn led bằng cái hột quẹt ga, dành cho những người sửa mò MI khoa học mà không có cái mỏ hàng đó, vẫn làm được. Bằng cái hột quẹt ga thôi là mình có thể làm được, mình có thể hàn con led được. Còn khi mà các bạn có cái mỏ hàng đó, thì công việc lấy con led này ra rất là dễ dàng. Các bạn dí con led vào cái mỏ hàng, dí cái mỏ hàng vào con led. Khoảng 1 phút sau là con led sẽ chảy và rớt ra. Thì lúc đó có 2 vấn đề chúng ta lựa chọn. Một là các bạn lấy cọng dây đồng nối ngang con led đó, thì lập tức đèn sẽ sáng lên, nhưng đèn sẽ không bền. Cách thứ hai, các bạn thay con led đó luôn. Thì các cách thay thì các bạn xem lại video ở trong cái danh sách chuyên về sửa bóng đèn led này nha các bạn. Và tôi chọn cách thứ nhất, hàn nối tắt qua. Lập tức đèn sáng lên. Còn nếu các bạn thay thì hãy xem lại video. Tại video này quá dài, tôi không thể hướng dẫn thêm cho các bạn cách thay con led bằng cái hột quẹt ga cho những người không có mỏ hàng. Và nếu có mỏ hàng thì các bạn thay rất là dễ dàng rồi. Đối với loại bóng như thế này thì các bạn có thể là dùng dao cài nó lên. Rất đơn giản. Và hơi hột quẹt là nó sẽ chảy ra thôi. Các bạn xem lại video trước nhé. Việc sửa một bóng đèn led hoặc là những đồ vật dụng trong nhà, trong văn phòng thật sự là đơn giản. Nếu chúng ta biết quy trình và biết người hướng dẫn thì các bạn sẽ đơn giản qua vấn đề, đừng phức tạp. Nếu cái nào sửa được thì các bạn hãy sửa. Còn nếu cái nào không sửa được thì bạn nên mua cái mới, để tiết kiệm thời gian, còn sức khỏe để mình còn làm việc. Thì các bạn là người mới thì các bạn hãy đăng ký kênh, để khi các bạn tìm lại video rất là dễ dàng. Và nhớ bật cái thông báo, cái chuông bên cạnh đó, để thông báo khi tôi đăng video mới thì các bạn sẽ nhận được ngay tức thì. Thì kênh có rất là nhiều cái lĩnh vực, đa ngành nghề, đa lĩnh vực. Kênh tự học nghề lập nghiệp, tên tiếng Anh đó là TIF USA. Thì các bạn sẽ theo dõi được nhiều video ở trên cái danh sách và từng theo chủ đề. Nếu các bạn quên thì các bạn hãy bấm vào trang chủ của YouTube, tìm là tự học nghề lập nghiệp hoặc là TIF USA, thì các bạn sẽ thấy được cái kênh của tôi. Xin chào, hẹn lại các bạn video sau. Cảm ơn các bạn.